Xin chào cả nhà đã đến với kênh Cam Thao. Hôm qua Thao làm món cá hồi này ngon lắm, tạm gọi là cá hồi sốt chua cay và bơ tỏi nha. Phải nói là nó tuyệt vời luôn á, tại vì hai con và ông xã ăn quá trời và khen ngon đến nỗi mà ăn sạch luôn. Cách làm thì dễ lắm, ai cũng có thể làm được cho gia đình của mình một đĩa cá hồi ngon và đẹp như vậy nè. Mà làm không có tốn thời gian nhiều, chỉ trên dưới 10 phút thôi. Và nếu ai có thích thì nhớ bấm nút like, bình luận và đăng ký kênh cho Thao để nhận được những video mới ra nha. Thao sẽ trả lời tất cả các câu hỏi của các bạn sớm nhất có thể. Thao có ghi tất cả nguyên liệu ở dưới phần mô tả, cả nhà mình đón xem nha. Thao có đây là một miếng cá hồi thì nó có da, nó sẽ ngon hơn. Thì trọng lượng cỡ là 1,5 pound là cỡ 700 gram. Thì mình mua về rửa sạch với muối pha loãng và xong sau đó mình lau thật khô. Và mình bắt đầu mình cắt theo dọc như vậy. Thì mỗi miếng là cỡ 2 lóng tay á. Sau đó mình rải đều lên một tí xíu muối và tiêu. Thì muối tổng cộng cỡ khoảng nửa muỗng cà phê á. Rải đều lên hết 4 miếng. Và một ít tiêu. Thao có đây là 2 tép hành lá. Mình cắt hành thành những sợi dài á, và mình ngâm vào nước nha. Mình làm cách này để cho cái hành của mình nó lát nữa nó xoăn lên cho nó đẹp. Thì phần hành xanh cũng vậy, mình cũng cắt mỏng ra và thành sợi nhỏ và mình cũng bỏ vào nước luôn. Thao cũng có đây là 2 trái chanh. Thì mình bào ra, mình lấy vỏ chanh á, để cho lát mình bỏ vào cá cho nó thật thơm. Và mình dùng 2 trái chanh đó mình vắt nước ra để mà mình lấy nước trước á. Bây giờ Thao có đây là 2 trái ớt và 5-6 tép tỏi. Thì tùy mình, nếu mà mình muốn ăn cay hơn thì mình bỏ hơn. Còn nếu mà mình ăn ít thì bỏ ít lại. Và mình đâm ra thật là nhỏ như vậy. Bỏ vào hỗn hợp tỏi ớt là 4 muỗng canh nước mắm. Nước mắm loại ngon nha, Thao dùng loại nước mắm 3 con cua. Nhưng mà nếu nước mắm mà loại mà hơi mặn hơn thì mình phải bỏ thêm chút xíu đường để hợp với khẩu vị gia đình. Bắt đầu chế biến thì mình bỏ vào đây là khoảng tổng cộng 70 gram bơ. Lúc này mình để lửa trung bình nha, và mình để cho bơ thật là tan ra. Mình bắt đầu cho cá vào chiên. Thì mỗi mặt như vậy mình chiên cỡ 2 phút thôi. Mình đừng chiên nhiều quá, nó sẽ bị cháy, nó không ngon. Khi mình thấy mặt dưới là vàng đều và hộp da hơi săn lại là mình lật mặt là được. Nhiều khi không có cần đến 2 phút luôn. Khi gần đến 2 phút cuối cùng á, thì mình bắt đầu bỏ vỏ chanh vào. Sau đó mình rưới hết phần nước cốt chanh vào trong chảo luôn.
Bây giờ thì cá cũng vừa chín tới, mình bỏ ra dĩa nha. Mình rưới hết tất cả nước sốt, bơ và chanh lên trên mặt cá. Mình có thể dùng cái rây để mà mình lọc bớt những cái cặn của vỏ chanh á. Cả nhà mình thấy đó, nước sốt của mình có một màu vàng tươi rất là đẹp mắt. Mình điểm thêm phần hành lá hồi nãy mình sắc mỏng á. Khi ăn cá hồi mà kết hợp với hành lá sống như vậy nè thì hương vị của nó rất là ngon. Cuối cùng là mình tưới lên phần nước mắm ớt tỏi. Bây giờ đĩa cá hồi của mình cũng đã xong, cả nhà mình thấy dễ không nè? Dễ và lẹ nữa. Bây giờ mình ăn thử một chút nha. Bây giờ đói bụng quá mà nghe thơm thật là thơm luôn á các bạn. Trời ơi, nước miếng mình chảy ra luôn. Phải nói là cá rất là thơm và ngon và không bị khô. Da cá thì béo. Khi ăn thì mình có vị chua của chanh và vị cay của ớt, cộng với hương thơm của bơ tỏi. Tất cả như quyện vào và làm cho món cá hồi của mình thật là xuất sắc. Thôi đã đến lúc Thao tạm chia tay cả nhà. Thao chúc cả nhà mình làm thành công món ăn này nha. Cam Thao xin hẹn tất cả trong những video lần tới. Nếu cả nhà mình ai có thích thì nhớ bấm nút like và nhớ đăng ký kênh để nhận được những video mới ra. Mọi ý kiến và câu hỏi thì cả nhà có thể ghi trong phần bình luận. Thao sẽ phản hồi sớm nhất khi có thể. Xin chào và hẹn gặp lại.